Các em học sinh thân mến, trong bài học hôm nay cô sẽ giới thiệu đến với các em một phần mềm có tên là The Monkey Eye. Đây là một phần mềm giúp em luyện khả năng quan sát thông qua việc tìm kiếm các điểm khác nhau trong hai bức tranh. Sau đây, cô sẽ hướng dẫn các em cài đặt phần mềm và cách chơi. Các em khởi động trình duyệt web. Có từ tìm kiếm là The Monkey Eye. Tại trang tải miễn phí.vn này, các em sẽ thấy cái tên là Download The Monkey Eye 1.0 rèn luyện kỹ năng quan sát. Các em nhảy chọn vào đường link này. Chọn Download. Chọn hiển thị trong thư mục. Tại đây các em tiến hành cài đặt. Nháy phải chuột, chọn Open. Chọn Yes. Chọn Next. Next. Bấm Next tiếp. Nếu chọn Finish, kết thúc. Sau khi các em cài đặt thì sẽ xuất hiện biểu tượng của phần mềm The Monkey Eye trên màn hình. Để khởi động phần mềm, các em nháy đúp chuột. Đây chính là cửa sổ của trò chơi The Monkey Eye. Trên giao diện của cửa sổ các em sẽ thấy có các nút lệnh. Thứ nhất là cái nút lệnh hình ngôi sao 5 cánh này. Đây là nút Start Menu. Nháy vào Start Menu, chọn Game. Và các em chọn Start New Game để bắt đầu. Hoặc nhấn phím F2 để bắt đầu trò chơi. Tiếp theo là lựa chọn Option. Trong cái lựa chọn Option này để cho các em lựa chọn về độ khó của trò chơi, dễ, mức trung bình và mức khó. Các em chọn mức độ chơi bằng cách nháy chuột để tích vào mức độ chơi. Đây là mức độ dễ. Phía dưới các em sẽ nhìn thấy có 3 ô. Ô thứ nhất là hiển thị số điểm em đạt được. Cái ô thứ hai, cái hình thù màu cát này, thời gian trong mỗi màn chơi. Và cái ô thứ ba này là số lượt chơi. Trong mỗi màn chơi thì sẽ có 5 lượt chơi. Và có cái 5 hình người ở đây là 5 lượt chơi. Và nếu em tìm sai vị trí, số lượt chơi sẽ giảm. Và hết lượt chơi thì trò chơi sẽ kết thúc. Ở phía dưới này, đây là phần để hiển thị số lượng vị trí đúng em tìm được. Trong mỗi màn chơi thì em sẽ nhận được 5 sự trợ giúp để tìm ra vị trí khác nhau. Và để sử dụng sự trợ giúp thì em nhấn phím F3. Sau đây cô hướng dẫn bắt đầu chơi. Các em có thể nhấn phím F2 hoặc nháy chọn hình ngôi sao phía góc trái trên cùng. Chọn Game rồi chọn Start New Game. Ở hai cái tranh này thì các em sẽ tìm sự khác nhau giữa hai tranh và nháy vào cái điểm khác nhau ở tranh nào cũng được. Đây chính là một điểm khác nhau. Các em nháy ở phía tranh nào cũng được. Đây là một điểm khác nhau. Với trò chơi này thì yêu cầu các em phải nhanh tay và nhanh mắt tìm ra điểm khác nhau. Khi mà các em cần sự trợ giúp thì các em nhấn phím F3.
đây các em nhìn thấy sẽ còn có một điểm khác nhau nữa. Khi các em nháy sai một lần, ví dụ nháy sai thì các em sẽ thấy là cái lượt chơi này sẽ bị giảm đi một lần. Tiếp đến chọn OK để sang màn chơi tiếp theo. Cái số lượng này các em nhìn thấy ở đây còn có 3 quả đào này, tức là chỉ còn có 3 sự trợ giúp thôi. Cuối cùng các em nhấn chọn OK và gõ tên của mình vào để chọn OK. Các em có thể thay đổi độ khó trò chơi, nhấn chọn menu, chọn option và nhấn chọn tích medium để chọn ở mức độ trung bình. Để thoát khỏi trò chơi thì các em chọn vào nút lệnh close.